Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong đấu phá thương khung, ở những video trước như mình đã giới thiệu, sau khi Tiêu Viêm tới phần viêm cốc, anh ấy đã giúp vị cốc chủ là Đường Chấn thành công luyện chế thất phẩm đan dược. Thế nhưng, đưa đan dược cho Đường Chấn xong, anh ấy lại kiệt sức và cứ thế ngất đi. Khi tỉnh lại, Tiêu Viêm thấy Thiên Hỏa Tôn giả đã ở bên cạnh, cùng ông trao đổi một hồi, Tiêu Viêm cũng liền nghĩ cách luyện chế thân thể cho vị lão giả kia. Và sau một hồi tìm kiếm, anh ấy rốt cuộc cũng thấy được phương pháp luyện chế âm dương mệnh hồn đan, đan dược thay thế sinh cốt dung huyết đan, giúp Thiên Hỏa Tôn giả luyện chế thân thể. Trao đổi vài chuyện nữa, sau đó Tiêu Viêm cũng nhanh chóng đi ra bên ngoài. Vừa thấy Tiêu Viêm đi ra, Đường Hỏa Nhi đã mau chóng đi về phía anh ấy và cùng Tiêu Viêm trò chuyện. Nói với nhau vài lời xã giao, hai người cũng liền đi tới chỗ của cha nàng là Đường Chấn. Đến nơi, Tiêu Viêm cũng phải thoáng kinh ngạc bởi vì xung quanh một lượng lớn lão giả cấp bậc trưởng lão cũng đã ở đây. Trò chuyện một hồi, rốt cuộc mọi người cũng đi vào chủ đề chính, đó là việc Tiêu Viêm muốn có bộ công pháp Thiên Hỏa Tam Huyền Biến. Thế nhưng, mặc dù cốc chủ Đường Chấn đã đồng ý, tuy nhiên những vị trưởng lão của phần viêm cốc lại vô cùng khó khăn. Thậm chí, trong lúc trao đổi, vị tam trưởng lão là Ngô Thần còn ép Tiêu Viêm phải cởi bỏ mặt nạ của mình. Và tất nhiên, Tiêu Viêm cũng làm theo. Bởi thế, vừa nhìn thấy người thanh niên trước mắt này, vị trưởng lão Ngô Thần kia đã liềm vạch trần thân phận thật sự của Tiêu Viêm, kẻ vừa gây náo loạn tại Phong Lôi Các vừa rồi. Không những thế, ông còn biết được Tiêu Viêm sở dĩ có ân oán với Phong Lôi Các cũng vì cuốn công pháp Tam Thiên Lôi Động. Đến đây, Tiêu Viêm cùng vị trưởng lão kia cùng nhau đối chất hết sức quyết liệt. Cuối cùng, Đường Chấn phải ra mặt. Ngay sau đó, ông hạ lệnh, nếu như Tiêu Viêm có thể vượt qua khảo nghiệm, vậy thì anh ấy có thể thông qua. Bàn bạc một hồi, đám trưởng lão của phần viêm cốc liền đưa ra một cái khảo nghiệm cực kỳ khó khăn, đó là chỉ cần Tiêu Viêm đỡ được 10 chiêu của vị tam trưởng lão cấp bậc Bát Tinh Đấu Tông, vậy thì có thể thông qua khảo nghiệm. Nghe tới đây, Tiêu Viêm biết chuyện này khá nguy hiểm, thế nhưng vì đoạt được công pháp, anh ấy vẫn đồng ý với vị trưởng lão kia. Và rốt cuộc không lâu sau, màn võ mồm căng thẳng, cuộc tỉ thí giữa hai người cũng liền diễn ra. Đấu khí trên người bạo nộ, Ngô Thần thủ trảo lập tức bổ thẳng về phía Tiêu Viêm. Thế nhưng, dùng tốc độ như tia chớp, Tiêu Viêm cũng rất nhanh đã tránh né toàn bộ công kích lao tới. Tuy nhiên, lão gia hỏa kia quả nhiên với thực lực Bát Tinh Đấu Tông có chút mạnh mẽ, đòn công kích thứ nhất vừa trượt, thủ trảo khổng lồ lần thứ hai đã liềm phóng đến. Bởi vậy, Tiêu Viêm đã không kịp tránh né mà bị thủ trảo đập lên người, thân thể cũng bị thương thế đôi chút. Thấy thế, đòn công kích thứ hai của lão gia hỏa kia cũng nhanh chóng phóng ra, lấy cước bộ quỷ dị, lão ta nhanh chóng đánh tới. Đối diện với lão, Tiêu Viêm cũng liền thi triển lục hợp du thân xích công kích ngược lại đối thủ. Trong khoảnh khắc va chạm, cả hai đều bị chấn bay ngược về phía sau, trên miệng Tiêu Viêm vì thế cũng rỉ máu. Trận chiến kinh khủng cứ thế diễn ra, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng chịu được 5 chiêu, còn Ngô Thần, hắn ta thủ trảo như tia chớp, vẫn cứ lao về phía Tiêu Viêm và công kích vô cùng ác liệt. Giờ khắc này, Tiêu Viêm chịu sự công kích của lão gia hỏa kia cũng đã có chút thấm mệt. Tới đây, anh ấy liền thi triển phân thân trong yên lặng. Còn tên kia, hắn ta cứ như thế liên tục công kích vào phân thân của Tiêu Viêm, thậm chí lão ta còn đánh cho phân thân nhử tử, sau đó bóp cổ ép Tiêu Viêm phải nhận thua. Thế nhưng, đúng vào khoảnh khắc ấy, một tiếng cười lớn vang lên, phân thân trên tay lão gia hỏa kia nổ tung, thân ảnh Tiêu Viêm phía sau lưng lão xuất hiện, trên tay Tiêu Viêm lúc này đang cầm một đóa hỏa liên tam sắc vô cùng rực rỡ. Đợi tên kia phát hiện ra thì đã muộn, đóa hỏa liên kia chỉ trong tích tắc đã lặng im, lao thẳng về phía Ngô Thần đánh tới. Thấy vậy, Ngô Thần cũng liền thi triển sát chiêu, lực lượng Bát Tinh Đấu Tông ảo ảo tuôn ra mạnh mẽ, hóa thành một bàn tay khổng lồ mạnh mẽ ngạnh kháng lại đóa hỏa liên kia. Lúc này, tất cả mọi người kinh ngạc, nhìn năng lượng dị hỏa tỏa ra ngày càng lớn, toàn bộ cương giả phần viêm cốc chấn động. Trong khoảnh khắc va chạm, dường như cả phiến thiên địa này đều rơi vào trong tĩnh lặng rồi nổ tung. Vô số người ở đây cũng nín thở theo dõi cuộc chiến này. Khi kinh khí lan ra, nó đập mạnh lên người Tiêu Viêm cùng vị trưởng lão kia, chấn bay hai người bay ngược về phía sau, trên miệng cũng liền thủ huyết. Thế nhưng phía xa, hỏa diễm ngập trời cứ thế lan tỏa ra khắp nơi này, tựa như muốn phá hủy toàn bộ phần viêm cốc. Thấy thế, Đường Chấn cũng phải hành động, bàn tay xé rách không gian, ông liền ném luồng năng lượng mạnh mẽ kia vào hư không. Nhìn thấy cơn bão kinh khủng kia tiêu tán, thì các đệ tử phần viêm cốc mới hết sợ hãi. Còn Đường Chấn, ông thở nhẹ một hơi, sau đó nhìn Ngô Thần quát: 10 hồi đã qua, Ngô Thần, ngươi thua. Theo ước định, Thiên Hỏa Tam Huyền Biến sẽ đưa cho Tiêu Viêm. Nghe thấy thanh âm này, Tiêu Viêm mới thở phào, sau đó hướng quyền về phía Đường Chấn, nói lời cảm tạ. Sau đó, anh ấy cùng vị cốc chủ kia liền đi tới đấu kỵ các để lấy Thiên Hỏa Tam Huyền Biến. Cũng trong lúc Tiêu Viêm đang còn truyền thừa công pháp, Đường Chấn lại bất ngờ nhắc đến phần Viêm lão tổ, một vị trí cường giả gần đạt tới đấu đế đã sáng lập ra phần Viêm cốc. Và liệu rằng câu chuyện ly kỳ này sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!